Xin kính chào quý vị. Theo số liệu thống kê của Hải quan Việt Nam, sau khi tăng 13% trong tháng 1, giá trị xuất khẩu cá ngừ trong tháng 2 năm 2026 chỉ đạt hơn 53 triệu đô, giảm 15% so với cùng kỳ năm trước. Hiện tại, cá ngừ là một trong những nhóm hàng dễ gây lo ngại hơn khi chịu sức ép đồng thời từ nhu cầu thị trường, chi phí logistics và yếu tố chính sách. Nếu nhìn theo thị trường thì bức tranh phân hóa khá rõ. Mỹ tiếp tục là thị trường lớn nhất của cá ngừ Việt Nam trong 2 tháng đầu năm 2026, đạt hơn 42 triệu đô, chiếm 33% tổng kim ngạch. Tuy nhiên, xuất khẩu cá ngừ sang thị trường này lại giảm 15% so với cùng kỳ năm trước. Đây là mức giảm đáng chú ý vì Mỹ vẫn là thị trường nhập khẩu lớn nhất và có ảnh hưởng mạnh đến nhịp xuất khẩu chung của toàn ngành cá ngừ Việt Nam. Ngược lại thì nhiều thị trường ngoài Mỹ cũng đang nổi lên như là những điểm tựa đáng chú ý cho xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam như Nga, Đức, Israel, Ai Cập, Mexico. Xu hướng này cho thấy nỗ lực đa dạng hóa thị trường của doanh nghiệp Việt Nam đang phát huy tác dụng, phần nào bù đắp sự suy yếu từ Mỹ. Xét theo cơ cấu sản phẩm thì trong 2 tháng đầu năm, xuất khẩu cá ngừ đóng hộp của Việt Nam đang có xu hướng tăng trưởng liên tục. Xu hướng này phù hợp với diễn biến của thị trường cá ngừ thế giới. Hiện tại thì phân khúc cá ngừ chế biến vẫn còn dư địa thị trường khá tốt, đặc biệt là trong bối cảnh người tiêu dùng tại nhiều nước tiếp tục ưu tiên các sản phẩm tiện lợi, dễ bảo quản và có giá hợp lý. Cơ hội thường đi kèm theo thách thức. Việt Nam đang nằm trong nhóm các quốc gia bị NOA Mỹ từ chối kết quả tương đương đối với một phần nghề cá. Đồng nghĩa là từ ngày 1 tháng 1 năm 2026, một số sản phẩm liên quan có thể bị cấm nhập khẩu vào Mỹ. Với những trường hợp khác thì các nhà nhập khẩu phải nộp giấy chứng nhận thủy sản, sản phẩm thủy sản đạt yêu cầu xuất khẩu vào Hoa Kỳ, gọi tắt là COA, để chứng minh lô hàng không thuộc diện bị cấm. Điều này làm tăng chi phí hồ sơ, kéo dài thời gian thông quan và khiến nhà nhập khẩu phải thận trọng hơn với các nguồn cung có rủi ro cao như Việt Nam. Không chỉ chịu sức ép chính sách, ngành cá ngừ còn đối mặt với bài toán chi phí đầu vào và logistics. Một thách thức khác cần theo dõi là cạnh tranh thuế quan tại EU. EU và Ấn Độ đang hoàn tất một hiệp định thương mại lớn vào cuối tháng 1 năm 2026. Theo đó thì EU sẽ dần đưa thuế về 0% đối với phần lớn các sản phẩm của Ấn Độ trong vòng 7 năm, trong đó có các sản phẩm thủy sản. Với cá ngừ, đây là một tín hiệu không thể xem nhẹ bởi Ấn Độ vốn là một đối thủ đáng gờm ở nhiều phân khúc hải sản chế biến và nguyên liệu. Khi mà lợi thế thuế quan của Việt Nam tại EU không còn quá khác biệt, áp lực cạnh tranh về giá sẽ tăng lên rõ nét hơn trong những năm tới. Nhìn tổng thể thì 2 tháng đầu năm 2026 cho thấy thị trường cá ngừ của Việt Nam đang ở trong trạng thái giằng co. Đà tăng trưởng trong tháng 1 cho thấy thị trường vẫn còn dư địa, nhưng nhịp chững lại trong tháng 2 là lời nhắc rằng tăng trưởng của ngành cá ngừ năm nay sẽ phụ thuộc ngày càng nhiều vào năng lực thích ứng chính sách, kiểm soát chi phí, tái cơ cấu thị trường của doanh nghiệp hơn là sự phục hồi đơn thuần của nhu cầu thị trường. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.